Triệu Lệ Dĩnh liệu có phải là người thua cuộc khi chỉ giành giải Á quân tại giải thưởng Kim Kê? Ai mà ngờ Triệu Lệ Dĩnh lại trở thành xu hướng vào đêm Quốc Khánh theo cách này. Chị em của Lulang Entertainment ngay lập tức bị ấn tượng bởi chi tiết về quá trình tập luyện của huấn luyện viên khi cô nhấp vào bài đăng. Tại Chu Châu, Hồ Nam, với nhiệt độ 39 độ C, phòng tập không có điều hòa ngột ngạt như một lò nướng đang sôi sùng sục. Mặc bộ đồ tập nóng đến mức có thể vắt kiệt nước, cô nắm chặt cây cột, liên tục tập xoay người và nhào lộn. Đầu ngón tay cô đỏ ửng, và cô chỉ có thể thở hổn hển thêm một lần nữa. Nhưng đằng sau sự ồn ào đó là sự tiếc nuối khi cảnh tập luyện gian khổ này đã bị cắt hoàn toàn khỏi Hoa Hướng Dương. Đau lòng hơn nữa, tên cô vẫn vắng mặt trong danh sách đề cử giải Kim Kê lần thứ 38 vừa được công bố. Một mặt, cô dồn hết tâm huyết cho vai diễn, mặt khác, cô chỉ giành được một vài giải thưởng. Nhiều người tự hỏi, liệu cô ấy có thất bại không? Nhưng chị Đại của Lulang Entertainment tin rằng câu trả lời nằm ở diễn xuất của cô. Liệu việc tập luyện múa cột của cô có phải là vô ích không? Những chi tiết được huấn luyện viên của cô tiết lộ vẫn khiến tôi choáng váng khi nghĩ lại. Chu vi vòng đầu của Triệu Lệ Dĩnh chỉ bằng 2/3 người bình thường, và cô ấy gầy như lá rụng. Vậy mà cô ấy vẫn tiến lên với những động tác khó khăn trên cột. Bản song ca cô ấy hợp tác với Lam Tây Á rõ ràng đã toát lên cảm giác định mệnh mà nhân vật này đáng lẽ phải có, nhưng cuối cùng nó đã không xuất hiện trong phim. Nhưng ngay cả khi không có những cảnh múa cột, diễn xuất của cô vẫn có sức ảnh hưởng mạnh mẽ. Trong phim Hoa Hướng Dương, cô vào vai Cao Duyệt Tường, một người mẹ được thả ra khỏi tù. Cô xuất hiện hoàn toàn không trang điểm, và vẻ mặt khắc khổ dường như đã in sâu vào tâm trí cô. Cúi người khi khuân vác hàng hóa, cô gần như bị chôn vùi dưới những bao tải nặng nề. Trong khi bán hàng, nụ cười của cô cứng đờ đến mức khiến người xem phải đau lòng. Cảnh ấn tượng nhất là cảnh cô đập lưng vào tường trong phòng tắm. Khoảnh khắc nghe thấy tiếng trẻ con khóc, toàn thân cô co giật không kiểm soát. Mặc dù khuôn mặt không được lộ rõ, cô đã lột tả nỗi tuyệt vọng đến mức tuyệt vọng một cách hoàn hảo. Phùng Tiểu Cương nói rằng cô luyện tập chi tiết một cách ám ảnh, và điều đó không hề phóng đại. Dù máy quay không bắt trọn được sự tận tâm của cô, khán giả đã thấy được sự chân thành của cô đối với vai diễn. Cô luyện tập ngôn ngữ ký hiệu cho đến khi bị chuột rút. Nếu múa cột là một sự hy sinh vô hình, thì Hát Tú Bình trong điều 29 là tấm huy chương mà cô đã giành được bằng mồ hôi. Để vào vai người mẹ câm điếc, cô không chỉ học ngôn ngữ ký hiệu đến mức tê liệt đầu ngón tay, mà còn chủ động trải nghiệm sự thiếu hụt cảm giác, tự nhốt mình trong bóng tối để trải nghiệm sự tuyệt vọng. Trong phim, có một cảnh trên sân thượng, nơi Hát Tú Bình bị một kẻ bắt nạt dồn vào chân tường. Cô nhanh chóng ký tên vào lời buộc tội, ánh mắt chuyển từ vẻ né tránh khiêm nhường sang quyết tâm. Khoảnh khắc cô nhảy lên, cô đã khắc họa sự phản kháng của một người phụ nữ xuất thân từ tầng lớp thấp kém với một cường độ đau lòng đến xé lòng. Cảnh quay đó khiến chị Dư khóc ròng rã cả phút đồng hồ trong rạp, tim thắt lại, cổ họng nghẹn lại, không thốt nên lời. Đây là sự tuyệt vọng, đấu tranh và sự phản kháng bi thảm, đe dọa tính mạng của những người phụ nữ xuất thân từ tầng lớp thấp kém trước bất công, đã chạm đến trái tim của nhiều khán giả. Chính màn trình diễn nhập vai này đã mang về cho Triệu Lệ Dĩnh giải thưởng Bách Hoa cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Khi nhận giải, câu nói nhân vật sẽ ở đó của cô đã nắm bắt hoàn hảo khát vọng ban đầu của nữ diễn viên. Không cần diễn viên đóng thế cho các cảnh võ thuật. Sự tận tâm của Triệu Lệ Dĩnh vẫn không hề giảm sút ngay cả khi cô chuyển sang đóng phim cổ trang. Trong hành trình về Phượng Hoàng, cô đã đến trường quay 3 tháng trước để luyện tập võ thuật, thậm chí còn nhảy dây từ độ cao rất cao mà không hề dừng lại. Huấn luyện viên võ thuật nói rằng cô có thể xử lý tốt hơn cả diễn viên đóng thế nam. Những cảnh hành động và kỹ thuật đi dây của cô ấy thật tuyệt vời, và những cảnh chiến đấu thật ngầu, ngoạn mục và tự nhiên. Đối với những cảnh Thẩm Lệ điều khiển đội hình muôn thú, cô đã đích thân thực hiện những động tác đầy thử thách như xoay kiếm và lộn nhào giữa không trung. Ánh mắt cô chuyển đổi linh hoạt giữa sự hung dữ và nhanh nhẹn. Sự tận tâm này đã được đền đáp bằng những kết quả rõ rệt. Chỉ trong vòng 97 phút sau khi ra mắt, Hoa Du Ký đã vượt qua 27.000 lượt xem trên Tencent Video, với hơn 100 triệu bình luận, lập kỷ lục hàng năm. Phim cũng đạt chứng nhận Douyin là một bộ phim ăn khách. Điểm số 7,2 trên Đao Bần là sự công nhận cao nhất của khán giả.
Những ai quen thuộc với Triệu Lệ Dĩnh đều biết rằng sự tận tụy của cô đã ăn sâu vào máu. Cô bị ngã ngựa khi quay truyền kỳ Lục Trinh, bị chấn thương lưng đến nay vẫn chưa lành. Trong Sở Kiều truyện, cô đã trải qua một cảnh quay tay chảy máu vì bị kéo lê trên cát, nhưng cô chưa bao giờ kêu dừng lại. Cô không bao giờ tô vẽ những vết sẹo này, thay vào đó, cô dùng chúng như chất dinh dưỡng nuôi dưỡng nhân vật. Những khó khăn mà cô đã trải qua đã trở thành nền tảng cho diễn xuất của cô. Sẽ là nói dối nếu nói cô không thất vọng vì không được đề cử giải Kim Kê lần này, nhưng cũng giống như những cảnh múa cột bị cắt, nỗ lực thực sự không bao giờ là lãng phí. Từ nữ doanh nhân quyết đoán trong gió thổi giữa hè đến người phụ nữ bị gạt ra bên lề cuộc sống chật vật sinh tồn trong Hoa Hướng Dương, cô đã chứng minh qua từng vai diễn rằng sự chuyển mình của các nữ diễn viên 5-8 năm không phải nhờ vào khẩu hiệu. Điều mà ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc cần không phải là sự chuyên nghiệp được quảng bá như chiêu trò bán hàng, mà là những cá nhân hành động như Triệu Lệ Dĩnh, những người làm mà không nói. Thay vì giải thưởng, chẳng phải chính động lực làm mà không nói này mới thực sự là kho báu mà ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đang thiếu sao? Có lẽ lần sau, những nỗ lực thầm lặng đằng sau hậu trường cuối cùng cũng sẽ được đền đáp xứng đáng.